Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp làm một món bánh ăn chơi vào dịp cuối tuần nhé. Chỉ cần vài nguyên liệu đơn giản và dễ tìm, mình đã có một món bánh rất là giòn tan và hương vị vô cùng đặc biệt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thì mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần vỏ bánh. Hana sử dụng 75g bột mì đa dụng, 35g bột gạo, 1/4 muỗng cà phê muối, 2g men khô và 2g baking soda, 20g đường cát. Mình sẽ rây phần hỗn hợp này và trộn đều lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để muối và men ở hai góc khác nhau. Vì nếu mà mình để chung thì muối sẽ làm cho men hoạt động không được tốt, ảnh hưởng tới độ nở của bột. Để bánh ngon hơn thì Hana sẽ đập vào một quả trứng gà. Đánh tan trứng ra. Sau đó mình sẽ cho từ từ 150ml nước lạnh vào. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có cho nước một lần. Mình cho nước từ từ, vừa cho vừa khuấy, cho tới khi hỗn hợp bột và nước hòa quyện lại với nhau. Sau đó mình sẽ lọc bọt qua rây cho thật là mịn. Bột sau khi làm xong, mình sẽ thấy trên mặt bột rất nhiều lỗ bọt khí. Mình sẽ lấy food wrap trùm lại và để cho bột nghỉ khoảng 45 phút. Trong thời gian chờ bột nổi thì mình sẽ đi làm nhân. Hana sử dụng 50g đậu phộng rang vàng và giã nhỏ, thêm 30g mè trắng rang vàng, 20g đường cát, trộn đều lên. Thêm vào 50g bơ đậu phộng giúp bánh có vị ngon hơn, và 50g dừa sợi sấy khô. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng dừa tươi bào cũng được. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này lên và để qua một bên. Bây giờ bột sau khi ủ được 45 phút, mình nhìn vào bột sẽ thấy trên mặt bột rất nhiều lỗ bọt khí và màng men đã nổi lên. Khuấy đều bột lên. Nếu để ý, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cảm nhận được bột lúc này sẽ dày hơn lúc mình mới ủ. Mình sẽ thêm vào 1 muỗng cà phê nước vani. Trộn đều lên và mình bắt đầu đi đổ bánh. Để đổ bánh, mình sử dụng một cái chảo chống dính hoặc là một cái nồi chống dính. Hana sử dụng nồi chống dính có đường kính 15cm. Mình sẽ cho một ít bột vào và tráng đều ra. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có đổ bột nhiều quá. Nếu mà mình đổ bột dày quá, bánh dày và mềm sẽ không được giòn.
Sau khi tráng mỏng bột ra thì mình sẽ để khoảng 1 phút. Sau 1 phút sẽ có nhiều lỗ nhỏ trên mặt bánh. Hana thêm vào 1/2 muỗng canh đường cát. Phần đường này không quá ngọt cũng không quá lạc. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể thêm ít lại. Để thêm vài giây cho bánh hơi vàng thì mình bắt đầu cho hỗn hợp bơ đậu phộng lên. Sau đó mình sẽ tiếp tục nấu cho tới khi bánh vàng đều thì mình lấy bánh ra. Làm bánh này, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ mình đừng có đậy nắp lại. Vì nếu mà mình đậy nắp, hơi nước sẽ làm cho bánh mềm mà không có độ giòn. Bánh này mình sẽ làm từ từ, mình không được gấp. Vì nếu mình gấp, bánh sẽ mau vàng, nhưng mà đem ra ngoài thì nó cũng rất là mau mềm. Hana sẽ cắt thử một cái bánh để xem độ giòn của bánh. Bánh càng tráng mỏng thì độ giòn của nó càng lâu. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết bột. Phần nhân đậu phộng nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể thay đổi nhân tùy ý nhé. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món bánh của Hana chia sẻ. Món bánh này Hana cũng rất là hay làm và để nhâm nhi mỗi khi buồn miệng. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.